Chào mừng bạn đến với kênh Mật mã khoa học, cùng bắt đầu một khám phá thú vị nhé! Chào mừng đến với chương trình phân tích hôm nay. Chúng ta sắp sửa bàn về một thứ cực kỳ thú vị. Hãy cùng bước vào một trong những câu chuyện ngoạn mục nhất của lịch sử khám phá không gian. Sứ mệnh kéo dài 14 năm của tàu vũ trụ Galileo. Thử nghĩ xem, làm thế nào mà một con tàu nhỏ xíu nằm lơ lửng cách xa chúng ta tới 630 triệu km lại có thể định hình lại toàn bộ cách nhân loại tìm kiếm sự sống trong vũ trụ? Nghe có vẻ khó tin đúng không? Nhưng đó chính xác là những gì đã diễn ra. Nguồn tài liệu đã tóm tắt sứ mệnh này bằng một câu cực kỳ chuẩn xác rằng Galileo không chỉ là một khối kim loại vô tri, nó thực sự là một chiến binh. Một chiến binh thực thụ dấn thân vào một cuộc hành trình đầy sử thi. Và hành trình đó bắt đầu với phần 1, khởi đầu của một giấc mơ vĩ đại. Mục tiêu tối thượng ở đây là Europa, một vệ tinh băng giá của sao Mộc. Chà, phát hiện này thực sự chấn động. Ẩn sâu dưới lớp băng dày hàng km kia là cả một đại dương nước mặn khổng lồ. Phải nhấn mạnh lại là một đại dương nước mặn, nơi hội tụ những điều kiện vô cùng lý tưởng để nuôi dưỡng sự sống. Khám phá này hoàn toàn thay đổi cuộc chơi. Kể sau phần 2, chúng ta cùng xem xét chặng đường vượt qua 630 triệu km để đến được đó. Khởi hành từ trung tâm không gian Kennedy vào tháng 10 năm 1989, các nhà khoa học đã dùng một chiến thuật cực kỳ thông minh gọi là hiệu ứng súng cao su. Tức là sao? Để có đủ lực vươn tới sao Mộc, con tàu đã mượn lực hấp dẫn của sao Kim, rồi quay lại bay vòng qua trái đất đến tận 2 lần để lấy đà. Cú bắn súng cao su táo bạo này đã đẩy chiến binh của chúng ta lên một tốc độ không tưởng 140.000 km/h. Một con số thực sự điên rồ, chứng minh sự tính toán tuyệt vời của đội ngũ kỹ sư để đảm bảo con tàu có thể xé gió vượt qua khoảng không gian liên hành tinh mênh mông. Và trên đường đi, ở tốc độ kinh hoàng đó, Galileo đã lướt qua tiểu hành tinh Gaspar với khoảng cách vô cùng sát sao, chỉ vòn vẹn 1.600 km. Nó đã kịp ghi lại những bức ảnh cận cảnh đầu tiên chưa từng có trong lịch sử, một thành tựu rực rỡ ngay cả khi chưa đến đích. Tiến đến phần 3, đối mặt với cỗ máy khổng lồ. Khi đến nơi, thử thách thực sự mới bắt đầu. Sao Mộc không chỉ khổng lồ, nó còn là một cỗ máy thời tiết cực kỳ đáng sợ. Chúng ta đang nói đến những siêu bão bùng nổ tồn tại hàng thế kỷ như điểm đỏ lớn, sức gió mạnh hơn bất cứ cơn bão nào trên trái đất và một từ trường siêu mạnh. Tóm lại là một môi trường vô cùng khắc nghiệt. Nhưng Galileo đã được vũ trang tận răng với 17 thiết bị khoa học tối tân. Bất chấp mọi hiểm nguy, nó can đảm lao vào tâm bão để làm việc, truyền về trái đất hàng ngàn bức ảnh và tập dữ liệu khiến giới khoa học phải sững sờ. Tiếp nối hành trình, ở phần 4, chúng ta sẽ lật mở bí ẩn của 4 vệ tinh lớn nhất. Lần lượt, những bí mật chưa từng được biết đến dần lộ diện. Galileo phát hiện ra Callisto là một thế giới cực kỳ cổ xưa, in hẳn những vết sẹo va chạm suốt hàng tỷ năm. Kinh ngạc hơn, vệ tinh khổng lồ Ganymede lại tự tạo ra được từ trường riêng của mình, một hiện tượng vật lý tưởng chừng như không thể xảy ra. Rồi chúng ta có Io, tài liệu gọi nó bằng một cái tên rất kêu, đó là địa ngục núi lửa của hệ mặt trời. Khắp bề mặt của nó là sự hỗn loạn, bạo lực với những ngọn núi lửa khổng lồ phun trào dung nham không ngừng nghỉ. Sự tương phản ở đây thật sự thú vị. Ngay bên cạnh một địa ngục rực lửa hung hãn như Io lại là sự tĩnh lặng của Europa. Một bên là ngọn lửa và dung nham sục sôi, một bên là lớp băng giá bao bọc lấy một đại dương nước mặt yên bình, ôm ấp hy vọng về sự sống. Một bức tranh vũ trụ đối lập nhưng cực kỳ tráng lệ. Và rồi, chuyến phiêu lưu nào cũng phải khép lại. Phần 5, cái kết bi tráng. Câu hỏi được đặt ra ở đây là, sau 14 năm dầm giá hoạt động vô cùng trơn tru, tại sao người ta lại quyết định đâm thẳng con tàu tuyệt vời này vào bầu khí quyển chết chóc của sao Mộc để tự hủy? Câu trả lời gói gọn trong 2 chữ: hy sinh. Các nhà khoa học lo sợ rằng nếu cứ để Galileo trôi giạt tự do, nó có thể vô tình đâm vào Europa. Và nếu trên tàu còn sót lại bất kỳ vi khuẩn nào từ trái đất, nó sẽ làm ô nhiễm đại dương nguyên sơ kia. Thế nên, Galileo đã dũng cảm lao vào tâm bão sao Mộc, gửi những đoạn dữ liệu vô giá cuối cùng trước khi bị nghiền nát hoàn toàn. Dù đã tan biến, sự hy sinh của chiến binh này vẫn nhắc nhở chúng ta một điều rất đỗi thiêng liêng, rằng thám hiểm không gian không chỉ để nhìn ra bên ngoài, mà sâu xa hơn, nó giúp chúng ta hiểu rõ chính mình và vị trí bé nhỏ của nhân loại trong một vũ trụ quá đỗi bao la. Hàng thập kỷ trôi qua, dữ liệu từ Galileo vẫn tiếp tục làm say lòng giới nghiên cứu, để lại cho chúng ta một sự tò mò cháy bỏng. Liệu vẫn còn những bí mật kinh thiên động địa nào khác đang lặng lẽ chờ đợi trong bóng tối ngoài kia? Chắc chắn hành trình sẽ chưa dừng lại ở đây. Cảm ơn đã đồng hành cùng chương trình phân tích. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, chia sẻ và đăng ký kênh Mật mã khoa học để không bỏ lỡ những khám phá thú vị tiếp theo. Và nếu muốn ủng hộ kênh phát triển thêm nhiều nội dung chất lượng hơn, bạn có thể donate nhanh qua mã QR bên dưới. Cảm ơn bạn rất nhiều.